giảm 17 tuổi để vào vai nữ sinh, Đàm Tùng Vận chinh phục khán giả bằng biểu cảm tinh tế như thế nào? Bộ phim truyền hình mới Thục Cẩm Nhân Gia của Đàm Tùng Vận đã phân cực rating. Cô giành được nhiều lời khen ngợi nhờ diễn xuất trong vai cô gái 17 tuổi, nhưng việc cô thiếu thân mật với Trịnh Nghiệp Thành bị cáo buộc ảnh hưởng đến rating. Cốt truyện tập trung vào kịch tính tình cảm và một số khán giả mong đợi một câu chuyện trưởng thành có chiều sâu của phụ nữ. Kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận được khen ngợi. Nhưng vẫn còn phải xem liệu danh tiếng của cô có bị đảo ngược với những âm mưu tiếp theo hay không. Những màn trình diễn trước đây của Đàm Tùng Vận trong Thục Cẩm Nhân Gia và Em Đẹp Hơn Ánh Sao đã trở nên nổi tiếng. Cô và Trịnh Nghiệp Thành đóng chung trong bộ phim truyền hình cổ trang Thục Nhận nồng nhiệt như mọi người nghĩ. Rằng tuy là phim truyền hình có nhân vật nữ chính nhưng không hay bằng diễn xuất của Giao Lucy, tập trung vào hành trình kinh doanh của nữ chính. Tuy có nhiều tình tiết phụ lãng mạn nhưng tất cả các cảnh hôn đều bị cắt bỏ ở tập mới nhất. Cuối cùng cũng chào đón cuộc hôn nhân giữa Kỳ Anh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Giang Diên Lan do Trịnh Nghiệp Thành thủ vai, sau đó, cả hai đã dàn dựng một cảnh hôn say đắm. Phá vỡ mốc 200 triệu và nhanh chóng trở thành chủ đề tìm kiếm nóng. Thục Cẩm Nhân Gia, ban đầu được cho là bộ phim truyền hình đầu tiên của Đàm Tùng Vận có nhân vật nữ chính kể từ khi cô ra mắt. Nhưng cốt truyện xoay quanh ba người đàn ông tranh giành một cô gái. Nhiều khoảnh khắc quan trọng, thiếu đi sự độc lập của nữ chính. Nhiều người kết của Thục Cẩm Nhân Gia chưa đủ rõ ràng, đây rõ ràng là một trong những thất bại của bộ phim. Của các diễn viên chính đã bị lãng phí. Trước khi phát sóng Thục Cẩm Nhân Gia, trong trailer đã có một nụ hôn kín đáo giữa Kỳ Anh và Giang Diên Lan. Cả hai dần dần xích lại gần nhau hơn trong tấm màn che màu đỏ và hôn nhau nhẹ nhàng. Phát sóng thì bị cắt khiến cư dân mạng phẫn nộ. Cho rằng ekip cố tình tung ra những pha nguy hiểm để đánh lừa khán giả, khiến nhiều khán giả bỏ chiếu. Tổng cộng có 40 tập, phải đến tập thứ 26 mới chiếu. Nam nữ chính thực hiện cảnh hôn nhau. Nhiều fan còn cho biết, tôi đã chờ đợi lâu như vậy rồi, sau này nhất định sẽ có nhiều ngọt ngào hơn nữa. Điều đáng nói là thời điểm cảnh hôn đầu tiên là sau khi họ kết hôn. Họ ngồi trên bậc thềm vào buổi tối và nói chuyện với nhau. Ngoài ra, Kỳ Anh cũng thừa nhận trước đây cô chưa từng nghĩ đến việc kết hôn nhưng đã gặp một người và nói rằng sẽ luôn bảo vệ cô ấy. Sau đó, Giang Diên Lan trực tiếp ôm đầu Kỳ Anh và bắt đầu hôn cô một cách cuồng nhiệt. Cảnh siêu ngọt ngào khiến khán giả muốn dừng lại. Ngoài ra, mặc dù cuối cùng Thục Cẩm Nhân Gia cũng đã dàn dựng cảnh hôn nhưng Giang Diên Lan đã trải qua một vụ cướp hôn nhân thứ hai trước khi kết hôn với Kỳ Anh, có thể gọi là một âm mưu rất tàn nhẫn. Bây giờ cuối cùng nó cũng có một cảnh ngọt ngào được cư dân mạng gọi là trong đoàn làm phim tiếp tục rắc đường. Trong số đó, rằng sau khi Trịnh Nghiệp Thành hôn Đàm Tùng Vận, mặt anh ấy bất giác đỏ bừng và có vẻ rất ngượng ngùng. Được kỳ vọng sẽ giúp ích cho việc xếp hạng. Thục Cẩm Nhân Gia đã được phát hành, và các đánh giá bị phân cực. Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành là những người chỉ trích lớn nhất. Không lâu sau khi nữ anh hùng kinh doanh thời đường Bức Màn Ngọc Trai và Bức Màn Ngọc được hoàn thành, Youku đã tung ra một bộ phim truyền hình khác về nữ anh hùng kinh doanh này là Sujin Family, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành. Bối cảnh đều là thời nhà Đường. Câu chuyện đều nói về nữ chính làm ăn. Khi Thục Cẩm Nhân Gia được phát sóng, mọi người đều hét lên "Yeah", và lúc này thực sự có cảm giác như một bộ phim truyền hình. Và một số tình các nữ anh hùng đi theo con đường của sắc đẹp, sức mạnh và đau khổ.
Cha của Kỳ Anh, Di Vi Nang, là một thợ dệt thổ cẩm nổi tiếng của Su ở Jeju. Ông đã phát triển loại lụa đỏ Su có màu sắc sặc sỡ nhất, nhưng bị lực lượng địa phương chú ý và bị đàn áp. Liễu Kim Quang xảo trá vu oan cho Kỷ Quý Nam đã truyền lại gấm triều cống. Kỷ Quý Nam bất mãn muốn đến gặp thống đốc để điều tra sự việc. Khi còn nhỏ, Kỳ Anh đã chứng kiến chính cha mình bị sát hại và đổ tội, để lại bóng tối tâm lý. Đây là một sự khởi đầu khủng khiếp. Giống như bầu trời đang sụp đổ vậy. Trải nghiệm của Kỳ Anh rất giống với trải nghiệm của Giang Di Diên trong Bức Màn Ngọc Trai và Bức Màn Ngọc. Vì cô mang theo một kho báu và bị chú ý, sống sót đều khốn khổ. Mở đầu hơi ngô nghê nhưng phong cách của chương trình rõ ràng là nhẹ nhàng hơn. Sau khi Quý Nam qua đời, bà Quý một mình nuôi Quý Anh Doanh và anh trai cô. Anh trai cô có tính tình trầm lặng và thích đọc sách. Tính cách của Kỳ Anh hoàn toàn khác. Cô ấy thẳng thắn và bốc lửa. Cô ấy là một hot girl nổi tiếng ở địa phương. Kỳ Anh cũng rất thông minh lanh lợi, nàng giỏi dệt kim, có tài kinh doanh, cũng thông thạo nghệ thuật chiến tranh. Có cách đối phó tốt với kẻ xấu. Khi lớn lên, Kỳ Anh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Cô thông minh, vui tươi và dễ thương, với sự kiên cường không thể phá vỡ trong xương. Ngay từ đầu, anh chủ nợ Hu Giang, thậm chí còn tham gia cuộc thi gấm Su để chống lại Phan Phay. Kỳ Anh và một số nhà đầu tư bán lẻ lụa nhỏ không có quyền lực cũng như lý lịch. Muốn bán lụa với giá tốt thì phải truyền bá danh tiếng. Sau khi câu lạc bộ Phây Hô được thành lập, nó gặp rất nhiều khó khăn. Về phần Kỳ Anh, cô ấy đã giải quyết được mọi vấn đề mà cô ấy nhìn thấy. Sử dụng cách tiếp thị hộp mù và để 50 người mua với giá chỉ bằng một nửa. Nguồn cung lụa chen vốn chưa bán được đột nhiên trở nên thiếu hụt. Những tập đầu tiên thực sự đã mang đến cho khán giả cảm giác đắm chìm đặc biệt mạnh mẽ, một vở kịch múa rối cổ trang đúng nghĩa. Khác hoàn toàn với giọng điệu của Bức Màn Ngọc và Bức Màn Ngọc. Đến nay phim đã phát nhưng đánh giá của khán giả lại cực kỳ phân cực. Đầu tiên chúng ta hãy xem những đánh giá tốt. Ngay khi bộ phim này mở màn, có cảm giác như một cuốn tiểu thuyết về nông nghiệp đã trở thành hiện thực. Không có máu me cũng không có tình dục. Nó sử dụng thổ cẩm Su làm chủ đề, cung cấp một cách giải thích mới về văn hóa truyền thống và tập trung vào đổi mới nội dung. Có một số bức ảnh do Su Broca thực hiện ở phần đầu, đặc biệt ấn tượng. Bạn có thể thấy màu đỏ đẹp nhất qua màn hình. Chắc chắn phía sau máy quay đã phải tốn rất nhiều công sức. Tôi bị thu hút bởi hình ảnh giặt và nhuộm lụa. Đúng như dự đoán. Di sản văn hóa phi vật thể không có gì đơn giản. Bạn có thể cảm nhận được di sản văn hóa Trung Hoa. Vở kịch này đầy nét duyên dáng cổ xưa. Đặc biệt là đoạn về sự hy sinh của Lê Du, đặc biệt đáng nhớ. Kỳ Anh và Giang Diên Lan đều rất có tài hùng biện, khi nói chuyện, họ luôn nói những lời tao nhã khi mở miệng. Cảnh Quý Anh xuất hiện có chút hài hước. Ngoài ra, diễn biến cốt truyện rất nhanh, các diễn viên đều lồng tiếng nguyên bản và các cảnh quay trông rất mượt mà. Hầu hết các đánh giá tiêu cực đều cho rằng bộ lọc Microderman quá nặng. Nhiều khán giả cảm thấy Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành không còn phù hợp để đóng phim múa rối cổ trang nữa. Những nếp nhăn trên khuôn mặt và trạng thái mệt mỏi không thể che giấu được chút nào. Khi Kỳ Anh lớn lên, cô ấy rất hay bật bộ lọc ánh sáng dịu nhẹ nên mọi người phàn nàn rằng kết cấu Kỳ Anh xuất hiện. Bức ảnh trông có vẻ hơi chói mắt và có cảm giác như tất cả các bộ lọc đều được áp dụng cho Đàm Tùng Vận.
Khi Hunyushi được quảng bá, người ta nói rằng phong cảnh được chụp đặc biệt ở Quý Châu. Nhưng nhiều khán giả không khỏi phàn nàn, cho rằng phong cảnh thật được chụp trong giả tạo, chân dung trông như bị cắt ra và dán vào, và mặt sau trông giống như những bức ảnh. Giống như khu rừng ở đó. Về nhân vật Kỳ Anh do Đàm Tùng Vận thủ vai, những khán giả yêu thích cô sẽ thấy nhân vật này sống động, dễ thương và kỳ quặc. Nhưng một số cư dân mạng cho rằng cô ấy quá thô lỗ và lao về phía trước một cách liều lĩnh dù thế nào đi nữa. Giống như khi mọi người đang giặt lụa, khi kẻ bắt nạt Hu Xianrong xuất hiện. Những người khác đều bỏ chạy, mọi người, với tư thế gần giống như viết 3 chữ tôi mạnh mẽ trên trán Đàm Tùng Vận. Một từ lớn. Một số người cũng phàn nàn rằng Đàm Tùng Vận đã đóng nhiều vai sống động và họ cảm thấy có sự đồng nhất nghiêm trọng. Ngoại hình của Trịnh Nghiệp Thành khi xuất hiện cũng bị mọi người chê bai. Nhìn phần tóc mái ngắn hai bên trán khiến vẻ ngoài của anh ấy trở nên sa sút. Cộng với chiếc mũ trùm đầu lộn xộn và khuôn mặt nhợt nhạt, cả người trông già nua và bơ phờ. Nhưng sau này, khi trở thành viên quân và đội chiếc mũ quan chức, tôi trông đẹp hơn rất nhiều. Tất nhiên, cũng có người phàn nàn rằng cốt truyện cổ hủ, nhàm chán. Những người đó nói huyên thuyên và ồn ào. Nhưng họ chủ yếu phàn nàn về nam chính và nữ chính. Trình này, liệu nó có thể trở thành một chương trình múa rối cổ xưa nổi tiếng trong tháng này không?